Quán Thế Âm Bồ Tát. Tiếng gọi từ bi trong mỗi trái tim. Xin chào các bạn thính giả thân mến. Chào mừng các bạn quay trở lại với audio của Bodhi Live VN, nơi chúng ta cùng nhau lắng nghe và chiêm nghiệm những lời dạy vi diệu của Đức Phật và chư vị Bồ Tát. Trong không gian tĩnh lặng này, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào một biểu tượng vĩ đại của lòng từ bi. Đó chính là Quán Thế Âm Bồ Tát. Có lẽ không ai trong chúng ta không từng nghe đến danh hiệu Ngài Quán Thế Âm hay Quan Âm. Dù với danh xưng nào, vẫn là hiện thân của lòng thương yêu vô điều kiện, của sự lắng nghe sâu sắc tiếng kêu than của thế gian. Nhưng Quán Thế Âm là ai? Ngài từ đâu đến? Và tại sao hình ảnh Ngài lại đi sâu vào lòng người dân châu Á? Từ những bức tượng trong chùa, trong nhà, cho đến tận trong tâm khảm của mỗi người mẹ, người con, người đang khổ đau. Hôm nay, chúng ta sẽ đi qua một hành trình đầy cảm hứng, tìm hiểu về sự hóa thân và nguồn gốc của Quán Thế Âm, những phẩm hạnh đặc biệt của Ngài, vai trò của Quán Thế Âm trong đời sống tâm linh của người Phật tử. Và sau cùng, làm thế nào để chúng ta có thể thực sự sống với tâm Quán Âm, để chính mình cũng trở thành ánh sáng trong cõi u minh này. Phần 1. Nguồn gốc và ý nghĩa tên gọi Quán Thế Âm. Quán Thế Âm nghĩa là gì? Chữ quán nghĩa là quán chiếu, là nhìn sâu, thế là thế gian, và âm là âm thanh, đặc biệt là âm thanh của khổ đau. Quán Thế Âm chính là vị Bồ Tát có khả năng lắng nghe tiếng kêu cứu khổ của muôn loài trong thế gian mà tìm đến cứu độ. Trong kinh điển, danh hiệu đầy đủ của Ngài là Quán Thế Âm Bồ Tát, tiếng Phạn là Avalokitesvara Bodhisattva. Trong đó, Avalokita là nhìn sâu, Isvara là vị có quyền lực tự tại, Bodhisattva là Bồ Tát, người phát tâm cứu độ tất cả chúng sinh, chưa nhập Niết Bàn, chưa rời cõi ta bà. Vì sao Ngài không vào Niết Bàn như chư Phật? Vì lòng từ bi quá lớn, vì nguyện lực rộng sâu, chúng sinh chưa độ hết, thể không chứng quả Bồ Đề. Ngài đã phát đại nguyện vô cùng sâu sắc, rằng sẽ không bao giờ an nghỉ cho đến khi tiếng kêu than cuối cùng trong thế giới này được xoa dịu. Phần 2. Quán Thế Âm, hình bóng của từ bi cứu khổ. Trong Kinh Pháp Hoa, phẩm Phổ Môn, một chương kinh nổi tiếng và được trì tụng khắp nơi, có đoạn chép: nếu có vô lượng trăm ngàn vạn ức chúng sinh chịu các khổ não, nghe danh hiệu Quán Thế Âm Bồ Tát mà một lòng xưng niệm, thì tức thời Ngài nghe tiếng mà cứu thoát. Đây không phải là lời hứa sáo rỗng. Trong hàng ngàn năm qua, bao người đã trì danh Quán Thế Âm trong lúc hiểm nguy, tai nạn, đau đớn, mất phương hướng. Và rồi một phép màu xảy ra. Không phải lúc nào cũng là sự can thiệp từ bên ngoài, mà đôi khi là sự thức tỉnh bên trong. Một cơn gió từ bi thổi qua tâm trí đang cuồng loạn. Ngài hiện thân vô số hình tướng, khi là nữ, khi là nam, khi là người thường, khi là thiên nhân, khi là đạo sĩ, khi là tăng nhân, để tùy căn cơ chúng sinh mà hóa độ. Với người mẹ, Ngài là hình bóng của tình thương. Với người đang đau đớn, Ngài là vị thầy thầm lặng. Với những ai đang sợ hãi, Ngài là bến bờ bình an. Phần 3. 33 hóa thân của Quán Thế Âm, sự mầu nhiệm của lòng đại bi. Kinh Phổ Môn có nói rằng Quán Thế Âm có thể hiện ra 33 thân tướng khác nhau để cứu độ. Không phải để cho vui, mà để nói lên một sự thật. Lòng từ bi không phân biệt hình tướng, không cố định trong một dạng thức. Trong đó có Phật thân, Duyên Giác thân, Thanh Văn thân, Trời Đế Thích thân, Trời Phạm Thiên thân, Vua Chuyển Luân Thánh Vương, Trưởng Giả, Cư Sĩ, Tỳ Kheo Ni, vân vân. Dù bạn là ai,
Chỉ cần khổ đau và có niềm tin, Quán Âm sẽ đến với bạn theo cách bạn có thể tiếp nhận. Điều này nhắc ta nhớ rằng Từ bi chân thật luôn biết cách đi vào trái tim của người khác mà không cần lời giải thích. Phần 4. Tượng Quán Âm, biểu tượng sống động của lòng từ. Tại Việt Nam, bạn có thể dễ dàng thấy tượng Quán Âm Bồ Tát ở chùa chiền, miếu mạo, thậm chí trong nhà dân. Có khi Ngài đứng trên tòa sen, tay cầm bình cam lồ và nhành dương liễu, biểu trưng cho sự dưới mát cơn khổ. Có khi Ngài cưỡi rồng vượt sóng, thể hiện sức mạnh vượt mọi hiểm nguy. Có khi Ngài hóa thân thành Bồ Tát nghìn mắt nghìn tay để thấy rõ và cứu giúp tất cả cùng một lúc. Điều đáng chú ý là ánh mắt và nụ cười của Ngài không chỉ đẹp, mà còn có một năng lực làm dịu lòng người. Ngay cả khi chỉ là tượng gỗ, tượng đá, nhưng lòng từ bi hiển lộ qua hình dáng, khiến người nhìn như được tiếp xúc với một nguồn năng lượng bình an. Phần 5. Chỉ danh Quán Thế Âm, pháp môn đơn giản mà nhiệm màu. Trong thời mạt Pháp, Đức Phật dạy rằng có một pháp môn dễ hành, dễ tiếp cận, dễ được cảm ứng. Đó là niệm danh hiệu Quán Thế Âm. Chỉ cần niệm Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát với tâm trí thành, với lòng tin tưởng, với lòng biết ơn, thì tiếng niệm ấy sẽ như làn sóng chạm vào biển tâm của Ngài. Khi bạn khổ đau, không cần lời văn hoa, chỉ cần niệm thầm Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát, lòng bạn sẽ lắng dịu dần. Khi người thân đau bệnh, khi tâm trí hoảng loạn, khi đối diện với sinh ly tử biệt, danh hiệu ấy là liều thuốc nhiệm màu. Không phải phép màu bên ngoài, mà là sự an trú nội tâm mà danh hiệu mang lại. Phần 6. Hành trì theo hạnh Quán Âm, đem từ bi vào đời sống. Tuy nhiên, không chỉ là niệm, chúng ta còn phải sống theo hạnh của Ngài. Nghĩa là sao? Là lắng nghe người khác bằng trái tim không phán xét, là tha thứ cho người đã làm tổn thương ta, là bước ra khỏi vòng xoáy ích kỷ để thấy người khác cũng đang đau như mình, là chia sẻ khi có thể, nâng đỡ khi cần thiết, hiện diện khi ai đó tuyệt vọng. Bạn không cần thành Phật mới có thể giúp người. Bạn chỉ cần nhẹ nhàng hơn mỗi ngày, như Quán Âm đã làm. Phần 7. Quán Âm trong trái tim người Việt. Trong văn hóa Việt Nam, hình ảnh mẹ Quan Âm từ lâu đã đi vào tâm hồn dân tộc. Không phải là một biểu tượng xa lạ, mà là người mẹ gần gũi, nơi người dân cầu nguyện khi biển động, khi con ốm, khi lòng bất an. Người mẹ Việt Nam, khi sinh con, thường thầm khấn: Mẹ Quan Âm ơi, xin gia hộ cho con cháu khỏe mạnh, ngoan hiền. Khi người đi biển, người lính ra trận, người học trò thi cử đều có người thân niệm Quan Âm. Bởi danh hiệu Ngài không chỉ là biểu tượng tôn giáo, mà là chốn tựa tinh thần cho bao thế hệ. Phần kết. Tiếng gọi từ bi trong bạn. Các bạn thân mến, Quán Thế Âm Bồ Tát không chỉ ở trong chùa, trong kinh, trong tượng. Ngài cũng ở trong bạn, nếu bạn chịu lắng nghe. Mỗi khi bạn mở lòng với ai đó, mỗi khi bạn tha thứ, mỗi khi bạn không quay lưng lại với khổ đau của người khác, bạn đang hiện thân một phần nhỏ của Ngài. Thế gian này có thể chưa hết khổ, nhưng khi bạn sống như Quán Âm, thì nơi nào bạn hiện diện, nơi đó có ánh sáng, có hy vọng,
có bình an. Hãy để một ngày của bạn bắt đầu bằng danh hiệu Ngài. Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Và hãy để mỗi hành động của bạn là lời đáp lại tiếng kêu cứu của một ai đó trong cuộc đời này. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập hôm nay. Nếu bạn thấy nội dung này chạm tới trái tim mình, hãy chia sẻ và đăng ký kênh Bodhi Live VN để cùng lan tỏa ánh sáng Phật Pháp. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Tam Thập Lục Vạn Ức, Nhất Thập Nhất Vạn, Cửu Thiên Ngũ Bá, Đồng Danh Đồng Hiệu, Đại Từ Đại Bi Phổ Độ Chúng Sanh A Di Đà Phật.